Xin chào tất cả mọi người, hôm nay em sẽ lên dòng OBF11 nha. Một dòng sản phẩm đến từ nhà Oppo. Con này thì hiện tại đang được hỗ trợ cho mọi người camera sau khá là đẹp nha, 48 pixel và camera phụ là 5 pixel. Với mức giá là chưa tới 1 củ 2, em thấy ít dòng nào mà hỗ trợ camera đẹp như thế này lắm. Và vào dòng này em thấy này, có rất là nhiều chế độ chụp cho chị mình luôn, chế độ ban đêm nữa nha, để mọi người có thể thỏa sức chụp ảnh nè. Và về con chip thì hiện tại dòng này đang được hỗ trợ chip là Helio B70, nên là anh chị mình vẫn có thể chiến game cho em nha, khá là mượt mà nè. Con pin được sở hữu lên tới là 4020 rồi, nên là về khoản pin là sử dụng khá là thoải mái cho em nha. Như ở đây thì em đang chơi tự game Temple Run 2 này, anh chị em mình cùng trải nghiệm với em nhé. Và đừng quên để lại cho em một tim và một comment nếu như mọi người thích video này nhé.